Trùm giang hồ Đường Nhuệ đánh người không gây tay nhưng lại rất yêu chiều vợ. Mặc dù trùm giang hồ Đường Nhuệ rất nóng tính và những phi vụ đòi nợ siết nợ thuê luôn cho đàn em đập phá đồ đạc, thậm chí là chính Đường Nhuệ trực tiếp ra tay hay là gọi điện thoại dọa nạt con nợ. Thế nhưng với vợ thì Đường Nhuệ lại yêu chiều vợ một cách hết mực. Theo tìm hiểu thì Nguyễn Xuân Đường, biệt danh là Đường Nhuệ, sinh năm 1971, đăng ký hộ khẩu thường trú tại số nhà 366 đường Lê Quý Đôn, phường Kỳ Bá, thành phố Thái Bình, là người có máu mặt về hoạt động cho vay, đòi nợ thuê ở địa bàn tỉnh Thái Bình. Và dưới trướng của Đường Nhuệ thì có hàng chục đàn em là bảo kê, cho vay nặng lãi, đòi nợ thuê, đấu giá kiểu quân xanh quân đỏ. Đã có một số vụ việc nổi tiếng mà người dân Thái Bình không thể không nhớ tới khi nhắc về đại gia giang hồ Đường Nhuệ Thái Bình. Năm 2014 thì ông Đường cũng bị bà Đinh Thị Lý sinh năm 1964 ở Thái Bình tố cáo nhận đòi nợ thuê và vô cớ đánh con trai của bà bị thương 15% ngay tại phòng tiếp dân, trụ sở công an phường Trần Lãm, thành phố Thái Bình. Công an thành phố Thái Bình đã khởi tố vụ án cố ý gây thương tích. Tuy nhiên sau đó thì lại quyết định tạm đình chỉ điều tra vụ án một cách đầy bất ngờ. Gần đây nhất thì trong năm 2019 thì chủ doanh nghiệp chế biến sản xuất gỗ Lâm Quyết là ông Nguyễn Văn Lẫm và bà Phạm Thị Quyết có đơn trình báo tố giác việc ông Nguyễn Xuân Đường đã chỉ đạo nhóm người xăm trổ mang theo hung khí đến trụ sở công ty Lâm Quyết để siết nợ, đập phá đồ đạc và đuổi công nhân ra ngoài, lấy đi tài liệu và sổ sách của công ty này. Mặc dù trùm giang hồ Đường Nhuệ rất nóng tính, có những phi vụ đòi nợ, siết nợ thuê luôn cho đàn em chủ động đập phá đồ đạc, thậm chí là chính Đường Nhuệ trực tiếp ra tay hay là gọi điện dọa nạt các con nợ. Thế nhưng với vợ thì Đường Nhuệ lại yêu chiều vợ một cách hết mực. Và trên trang Facebook cá nhân thì Đường Nhuệ thường xuyên khoe ảnh tiệc tùng, mua quà khủng tặng cho vợ hay là mời ca sĩ về nhà để hát cho vợ nghe. Thậm chí Đường Nhuệ còn mạnh tay mua hẳn chiếc Lincoln bạc tỷ để tặng cho vợ. Và không giống như những tên côn đồ khác thường xuyên khoe ảnh đao kiếm tụ tập giang hồ xăm trổ hay là hổ báo cáo trồn trên Facebook, thì Đường Nhuệ lại rất hay khoe ảnh vợ hoặc là chụp cảnh vợ chồng rồi chia sẻ lên mạng xã hội. Và được biết nghi phạm Nguyễn Thị Dương chính là vợ của Đường Nhuệ, là cánh tay phải đắc lực của chồng trong việc kiếm tiền để Đường có tiềm lực nuôi đàn em, đầu gấu, thậm chí là những kẻ nghiện ngập để tác quái ở Thái Bình và thí thân thay khi Đường khi cần thiết. Và bản thân Đường thì giao cho vợ phụ trách mảng bất động sản. Ngoài cho vay nặng lãi, đòi nợ thuê thì đây chính là mảng mang về nhiều tiền nhất cho vợ chồng trùm giang hồ này. Bởi lẽ vợ chồng Đường thường đi đấu giá với rất nhiều đàn em xăm trổ, bặm trợn để gây sức ép đấu được rất nhiều lô đất đắt giá với giá rẻ nhất. Sau đó thì chúng bán sang tay để kiếm lời bất chính. Ngày 10 tháng 4 thì Công an tỉnh Thái Bình đã khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Xuân Đường, nhưng hắn đã bỏ trốn. Và đến tối cùng ngày thì Đường đã bị bắt khi đang trốn ở Hà Nam. Trước đó vào ngày 7 tháng 4 năm 2020 thì cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Thái Bình cũng đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam và khám xét khẩn cấp nơi ở để điều tra về hành vi có dấu hiệu phạm tội cố ý gây thương tích, quy định tại khoản 2 điều 134 Bộ luật hình sự đối với Nguyễn Thị Dương, sinh năm 1980, là vợ của ông Đường. Hiện tại thì cơ quan công an đang mở rộng điều tra để làm rõ các tố cáo và dấu hiệu phạm tội của trùm giang hồ Đường Nhuệ và những cá nhân có liên quan. Đánh vỡ mặt, khởi tố rồi đình chỉ vụ án, nhưng nỗi ăn ghét của hàng xóm Đường Nhuệ. Sau 5 năm đã trôi qua, bà Lý vẫn gửi đơn với mong muốn Đường Nhuệ bị đưa ra xét xử, dù vụ án cố ý gây thương tích liên quan đến người này đã bị khởi tố rồi đình chỉ sau đó. Nguyễn Xuân Đường tức Đường Nhuệ, trùm giang hồ xã hội đen, bị Công an tỉnh Thái Bình bắt tạm giam 3 tháng và bị khởi tố bị can để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích. Và không chỉ nổi tiếng giàu có quan hệ rộng và tiêu tiền như nước, thì Đường còn khiến nhiều người ở Thái Bình e dè sợ hãi bởi những lùm xùm liên quan đến đòi nợ thuê, dọa giết, phá hoại tài sản để siết nợ. Và trong số những người tố cáo, kẻ được coi là năm can của Thái Bình này thì có hàng xóm của y, chính là bà Đinh Thị Lý. Nỗi oan ức của hàng xóm nhà Đường Nhuệ. Bà Đinh Thị Lý, 56 tuổi, sống ở tổ 4 phường Trần Lãm, thành phố Thái Bình cho biết, năm 2014 thì nhà bà và nhà Đường Nhuệ chỉ cách nhau có vài nhà và cùng ở tổ 4.
Tuy là hàng xóm nhưng hai bên không chơi với nhau và không có bất kỳ liên quan công việc nào, nhất là vấn đề tiền bạc. Và lần đầu tiên nói chuyện với tôi qua điện thoại, hắn cũng xưng là em là Đường Nhuệ đây, bà Lý cho biết. Cuộc gọi bà nhắc đến diễn ra vào một ngày tháng 10 năm 2014. Trong đó thì Đường yêu cầu trả nợ cho người đàn ông tên là Giang. Bà Lý trả lời rằng không biết ông Giang và cho biết thêm chỉ có người phụ nữ tên là Nguyễn Thị Thanh Giang đang nhờ bà một việc. Và theo bà Đinh Thị Lý, chiều ngày 17 tháng 11 năm 2014 thì Nguyễn Xuân Đường đưa quân đến nhà bà đòi tiền và có những lời chửi bới và xúc phạm. Và kể cả khi bà gọi cảnh sát 113 tới thì nhóm này vẫn chửi và ném đồ vật vào nhà. Chúng khống chế ô tô của bà Lý đỗ ngoài đường và không cho bất cứ ai ra ngoài và tiếp tục phục ở đó suốt đêm. Sáng hôm sau thì tự giải tán. Và sáng ngày 18 tháng 11 năm 2014 thì con trai của bà Lý là Mai Thế Duy, sinh năm 1988, đưa mẹ và Nguyễn Thị Thanh Giang thường trú tại Hà Nội lên trụ sở công an phường Trần Lám để đối chất. Và thời điểm họ đưa vào phòng tiếp dân thì có 7 đàn em của Đường Nhuệ đang có mặt tại đây. Và khoảng 15 phút sau thì Đường xuất hiện, cho đàn em khép cửa lại. Bà Lý kể rằng khi vào phòng tiếp dân, Đường lăng mạ chửi bới và hành hung mẹ con bà. Anh ta khoác vai vào cổ nạn nhân, ghì ngực siết cổ đánh gắt vào xương hàm. Đường đánh tôi thế nào thì đánh con trai tôi như thế, nhưng với tôi thì nhẹ nhàng hơn. Hắn còn nhổ nước bọt vào mặt tôi, lăng mạ ma sát tôi. Người phụ nữ có đến 7 đến 8 đứa cháu trước mặt con trai. Sau đó thì đàn em của Đường mở cửa, tôi chạy ra ngoài và hô hoán công an can thiệp, giúp đỡ, nhưng không ai có động thái gì. Một cán bộ công an phường đi vào và nói: "Chị đừng coi đây là cái chợ, đánh đâu mà đánh." Sau đó thì tôi trình báo tới công an thành phố Thái Bình. Mẹ con tôi được công an thành phố Thái Bình đưa đi kiểm tra thương tật và kết quả con trai tôi bị vỡ xương hàm, mặt cầu lồi bên phải phẫu thuật, tỷ lệ thương tật là 15%, bà Lý nói với phóng viên. Người phụ nữ này cho biết một ngày sau buổi ra phường thì nhóm giang hồ tiếp tục đến nhà bà chửi rủa và đập phá camera, khởi tố vụ án rồi lại đình chỉ. Bà Đinh Thị Lý cho biết sau khi vụ việc xảy ra thì bà được trưởng công an phường Trần Lám và đội trưởng đội điều tra tổng hợp công an thành phố Thái Bình khi đó đề nghị hòa giải với Đường Nhuệ, nhưng bà không đồng ý. Sau đó thì Đường cho đàn em và bạn bè xuống nhà ở quê bà Lý ở Kiến Xương, Thái Bình xin đàm phán, nhưng bà vẫn không chấp nhận. Và hơn tháng rưỡi sau đó, vào ngày 5 tháng 1 năm 2015 thì công an thành phố Thái Bình ra quyết định khởi tố vụ án hình sự cố ý gây thương tích. Và đúng 6 tháng sau đó, tức là ngày 5 tháng 7 năm 2015 thì công an thành phố Thái Bình lại đưa ra quyết định tạm đình chỉ điều tra vụ án với lý do chưa xác định được bị can trong vụ án và hết thời hạn điều tra. Văn bản do thiếu tá Cao Giang Nam, phó thủ trưởng cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thái Bình ký. Và hơn 5 năm đã trôi qua, bà Lý gửi đơn kiến nghị kêu cứu đến rất nhiều cơ quan chức năng từ địa phương đến trung ương để bảo vệ quyền lợi cho mẹ con mình. Tôi đề nghị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thái Bình khôi phục vụ án hình sự, cho tôi đối chất với Nguyễn Xuân Đường. Nhưng mỗi lần đề nghị là một lần Đường cho đàn em tới đe dọa, bà Lý nói và khẳng định sẽ không bỏ cuộc. Trả lời phóng viên VTC News về vụ việc trên thì Trung tá Cao Giang Nam, phó trưởng công an thành phố Thái Bình chỉ nói ngắn gọn rằng trước đây thì cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thái Bình khởi tố vụ án, tuy nhiên sau đó thì chưa đủ cơ sở nên tạm đình chỉ. Ngày 11 tháng 4 thì thông tin với phóng viên VTC News, một lãnh đạo công an tỉnh Thái Bình cho biết ông đang chỉ đạo các phòng nghiệp vụ rà soát lại các vụ việc trước đây để củng cố hồ sơ để điều tra làm rõ những hành vi vi phạm pháp luật của vợ chồng Đường Nhuệ. Chúng tôi sẽ quyết tâm làm chứ không hề hà bất cứ việc gì đâu, vị lãnh đạo công an tỉnh Thái Bình khẳng định với nhóm phóng viên.